Chị Mugi cả ngày nay làm gì nhỉ? Không rồi. Chào buổi sáng mọi người, hôm nay chuyển nước vào thùng trước đã. Ống dẫn nước không đủ dài. Với lại buổi sáng người xếp hàng đông lắm. Các bạn thấy rồi đấy. Sau đó bắt đầu pha trà gạch. Hôm nay pha hơi nhiều, vì 20 nói sáng muốn uống vị trà đậm. Dễ chịu hơn chút. Ở phía sau kìa, vì tối qua tiểu tộc không về, nên tôi để chìa khóa ở cửa. Mở khóa lấy thịt cho hai chú chó. Phải để bên bếp lửa cho giá đông. Không lát nữa cắt khó lắm. Vì hôm nay người dọn dẹp nhà tôi về quê, nên tặng ít bơ đã đánh mấy hôm trước. Chút lòng thành thôi, phải không? Về nhà thì giá đông rồi, bắt đầu cắt thôi. Nhưng mỗi lần đến công đoạn này tôi mệt quá. Vì cắt thịt cần dùng nhiều sức, mà bữa nào cũng phải cắt, nên siêu mệt luôn. Nhưng mỗi khi thấy hai đứa nó nhào vào người mình, cào cấu đòi ăn, tôi thấy làm những việc này vẫn rất đáng. Cách làm trà sữa là đổ nước vào nồi, rồi cho trà gạch vào đun sôi. Đun xong thêm muối, thêm sữa, khuấy đều lên. Trà sữa thơm ngon đã sẵn sàng. Ăn 3 miếng nhé. Thật sự rất thơm. Lúc này nước ấm đổ vào bát chúng. Cũng nguội bát rồi. Sau đó cho thêm lúa mạch và cơm, rồi thêm chút muối. Trộn đều lại cho chúng ăn được. Cho chó ăn xong, tôi có thể mang đồ nhúng lẩu đi đến vùng mộ khu. Nhưng chú chó nhỏ thì tôi định mang đi, nó cũng muốn theo. Đang phải ngăn nó lại, vì nó vẫn còn sợ chó khác. Sau khi đến vùng mộ khu, vì hai đứa tôi đến muộn quá, đàn bò đã được thả đi rồi. Mẹ bảo tôi phải đuổi những con bò này về cửa để vắt sữa. Nhưng con bò này bị thương nên phải sát trùng. Nhưng chúng tôi giữ không nổi, nên mẹ phải xịt thuốc liên tục. Từ hôm nay bắt đầu vắt sữa trưa rồi. Cũng có nghĩa là từ nay về sau, mẹ không thể lên núi đào thảo dược nữa. Có thấy chú bò con vừa đi theo tôi không? Đó là con vừa mới sinh mấy hôm trước. Anh ấy có hay bị lạc không? Cũng hay lạc lắm. Anh ta lại lạc rồi. Sau đó tối nào cũng mặc ở nhà. Không thì ngoài kia lạnh lắm. Sau khi về nhà thì một bé cưng đã tặng tôi nấm hương. Thật cảm động. Rồi lại bắt đầu làm trà sữa điên cuồng. Tôi cảm thấy nhà tôi mỗi ngày uống rất nhiều. Uống trà sữa, tôi uống một ngụm, không thể nói chắc. Tôi uống một bát xong thì bắt đầu cắt nấm. Chưa nấm không nhiều lắm, nhưng nếu không cắt, để đó thì bên trong sẽ có nhiều sâu. Như thế thì sẽ hỏng nhiều nấm. Thật quá lãng phí. Thế là phải cắt bỏ. Cắt xong thì rửa tay sạch sẽ, rồi bắt đầu làm lẩu nấm. Lẩu này cũng ngon tuyệt. Trông cũng ổn đúng không? Các bạn nhìn xem, họ dùng cái đó, xào thêm ít rau. Cảm giác mùi vị không tệ. Dù sao tôi ăn lẩu một mình, vẫn thấy rất thỏa mãn. Tối còn hâm nóng lại, vì vẫn còn thừa nhiều mà. Rồi ngủ một lát, cũng gần 1 tiếng, trời lại sắp mưa rồi. Hôm nay có mẹ và bác tôi, 3 người chúng tôi ở đây, nên họ mới quay cho tôi đấy. Chứ bình thường vào tầm này, đừng nói là quay, chỉ cần tôi làm chậm một chút thôi là họ giục ngay. Này, đang làm gì thế? Lúc rảnh thì không quay, lúc rảnh thì cũng chẳng làm việc này. Nhưng biết sao được, họ coi trọng nấm lắm. Hơn nữa thời tiết Tây Tạng mấy hôm nay, cứ mưa là nấm hỏng hết. Ướt rồi thì không bán được. Hôm sau lại có thêm nhiều nấm. Đến lúc đó không đủ chỗ phơi, nên thực sự cần thu hoạch kịp thời. Còn chỗ phơi này, tôi cũng không rõ đã phơi từ bao giờ. Rồi lúc sắp xong, họ lại bảo vẫn còn nấm chưa thu. Lúc mẹ bảo tôi qua đó, là tôi nhờ mẹ quay lại. Khi tôi thu hoạch theo cách riêng, mà mẹ cứ cười mãi ở đó. Tôi cũng chẳng hiểu có gì buồn cười. Chắc thấy tôi lòng móng tay chân. Sau khi thu dọn xong xuôi, trời đổ mưa khoảng 1 tiếng rưỡi. Mưa tạnh mẹ đi lùa bò về. Tôi với bác lo vắt sữa bò. Tất nhiên tôi chỉ giữ bò thôi. Rồi tôi bị bò hất ngã. Nhìn kia, bé cưng đến rồi. Nó tìm kiếm mẹ khắp nơi. Suýt nữa chẳng nhận ra mẹ mình, vì đây là lần đầu nó có con. Lúc vắt sữa cho bò, nó đau nên cứ cựa quậy. Cựa quậy làm đổ sữa thì phí lắm. Đây là món khoái khẩu của tôi.
Làm xong tôi mang cho bé. Đến giờ ăn trái cây, kèm sữa chua, món này cực kỳ ngon luôn. Nếu các bạn có dịp, nhất định phải thử nhé. Một ngày của tôi kết thúc như vậy. Chào tạm biệt mọi người.